Xin chào mọi người. Trong video clip ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn làm quen với giao diện quản lý của Proxmox. Một khi đã làm quen với các thao tác và các nút bấm trên Proxmox, các bạn sẽ cảm thấy việc quản lý máy ảo trên Proxmox trở nên hiệu quả và dễ dàng hơn rất nhiều. Giao diện chính của Proxmox sẽ gồm có 4 phần khác nhau: Header, Resource Tree, Content Panel và Log Panel. Phần đầu tiên nằm ở trên cùng của giao diện web là Header. Các bạn có thể thấy ở bên phía tay trái, chúng ta sẽ có logo Proxmox cùng với phiên bản hiện tại đang được cài đặt trên hệ thống là 8.2.4. Bên phía tay phải, chúng ta sẽ thấy có 4 nút bấm khác nhau. Đầu tiên, nút Documentation. Khi bấm vào nút này thì nó sẽ hiện ra cái trang thông tin tài liệu tham khảo của Proxmox. Nút kế tiếp là Create VM. Nút này dùng để tạo máy ảo mới. Nút Create City Cable dùng để tạo container. Và nút bấm cuối cùng nằm ở ngoài cùng bên phải, dùng để thiết lập và quản lý thông tin tài khoản. Tiếp theo, ở bên phía tay trái của màn hình là khu vực Resource Tree. Đây là nơi chúng ta dùng để quản lý các đối tượng trên Proxmox. Trên Proxmox, chúng ta có nhiều loại đối tượng khác nhau, tùy theo cấp bậc. Trong đó cấp bậc cao nhất được gọi là Data Center. Đây là nơi sẽ bao gồm tất cả các hệ thống máy chủ đang được thiết lập trên hệ thống. Kế tiếp, từng máy chủ trong hệ thống sẽ được gọi là node. Chẳng hạn ở đây, như các bạn thấy trên màn hình là cái node của mình đang đặt tên là Proxmox. Và hiện tại chỉ có một node duy nhất nằm trong data center. Trong từng node, chúng ta sẽ có thêm các đối tượng con, bao gồm máy ảo VM, container LXC và các mẫu thiết lập sẵn, template. Ngoài ra, chúng ta còn có đối tượng lưu trữ, storage. Đây là nơi quản lý các ổ cứng của máy ảo, ổ cứng của LXC và cũng là nơi sao lưu các bản backup của máy ảo lẫn LXC. Mặc định một resource tree sẽ hiển thị ở chế độ Server View. Ở chế độ Server View, nó sẽ hiển thị tất cả các đối tượng và chia theo từng node. Chúng ta có thể bấm chuột phải trên từng node hay trên máy ảo hoặc hay trên LXC để hiển thị là menu bar quản lý cho từng mục. Bên cạnh chế độ Server View, chúng ta còn có thể thay đổi cách hiển thị của Resource Tree sang các chế độ khác như là Folder View hoặc Pool View. Ở chế độ Folder View thì các đối tượng sẽ được chia theo từng nhóm. Ở chế độ Pool View thì nó chỉ hiển thị máy ảo và container. Còn các đối tượng khác như là lưu trữ hoặc template hoặc mạng ảo sẽ được ẩn đi. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu về Content Panel. Content Panel là thành phần trung tâm của Proxmox, là nơi mà bạn sẽ dành phần lớn thời gian khi truy cập vào giao diện quản lý của Proxmox. Bên trong Content Panel này sẽ được chia làm hai phần. Phần bên trái là Navigation Menu gồm nhiều mục để bạn chọn. Phần bên phải sẽ là nơi hiển thị thông tin tương ứng của từng mục. Tùy vào các đối tượng mà bạn chọn bên mục Resource Tree, mà Content Panel sẽ thay đổi theo. Khi mình bấm vào từng mục ở bên Resource Tree thì các bạn sẽ thấy cái phần Content Panel nó thay đổi tương ứng. Ở đây mình sẽ bấm vào mục Data Center. Các bạn sẽ thấy mục menu ở bên Content Panel đã thay đổi theo. Đầu tiên mình bấm vào mục Summary, các bạn sẽ thấy hiển thị thông tin tóm tắt hệ thống và tỷ lệ sử dụng tài nguyên của tất cả các node trong Data Center. Trang Summary này cũng sẽ liệt kê số lượng máy ảo lẫn số lượng container đang hoạt động trên hệ thống. Chẳng hạn các bạn đang thấy là hiện tại đang có 2 máy ảo đang hoạt động và 12 LXC đang hoạt động. Mục Search trên menu bar dùng để tìm kiếm thông tin. Mục Summary dùng để tóm tắt thông tin hệ thống. Mục Note thì chúng ta có thể dùng để ghi chú. Mục Cluster thì chúng ta có thể dùng để tạo và tham gia cluster, là một hệ thống gồm nhiều node liên kết với nhau. Mục Save này là một tính năng cao cấp của Proxmox mà hiện tại mình vẫn chưa có thời gian nghiên cứu. Phần Option là nơi chúng ta xem và quản lý các thiết lập của hệ thống. Mục Storage là nơi quản lý các đối tượng lưu trữ.
Phần backup là nơi chúng ta lên lịch sao lưu cho máy ảo và container trên toàn hệ thống. Các mục còn lại như là Replication, Permission, HA, chúng ta có thể tạm thời bỏ qua. Tiếp theo mình bấm chọn vào Node. Các bạn sẽ thấy là phần menu ở bên Content Panel nó đã thay đổi theo. Tương tự như ở phần Data Center, thanh menu ở đây cũng sẽ hiện ra rất nhiều lựa chọn để chúng ta có thể quản trị và cấu hình hệ thống. Chẳng hạn như mình có thể bấm vào Search, là nơi chúng ta tìm kiếm máy ảo. Một Summary là nơi tóm tắt thông tin hệ thống và tỷ lệ sử dụng tài nguyên của Node. Một Note dùng để tạo ghi chú. Một Shell là nơi chúng ta truy cập giao diện shell của Node để có thể gõ lệnh command line trực tiếp. Phần System dùng để quản lý thông tin hệ thống chung của Node như là quản lý mạng, DNS, Certificate. Phần Update là nơi chúng ta cần truy cập để cập nhật phần mềm của hệ thống. Firewall là nơi quản lý và cấu hình tường lửa. Phần Disk là nơi hiển thị thông tin các đĩa cứng đang có trên Node. Tiếp theo mình bấm chọn vào một LXC container ở bên Resource Tree thì các bạn sẽ thấy là bên Content Panel nó đã thay đổi theo. Các mục trong menu sẽ bao gồm Summary là nơi tóm tắt hoạt động và cấu hình của máy ảo. Một Console là nơi chúng ta truy cập vào giao diện quản lý của máy ảo container thông qua giao diện dòng lệnh. Resource là nơi chúng ta cấu hình tài nguyên hệ thống cho máy ảo LXC. Network là nơi cấu hình mạng cho LXC. DNS là nơi thiết lập DNS. Option là nơi chúng ta cấu hình chung cho máy ảo hoặc container. Task History là nơi chúng ta xem lịch sử hoạt động liên quan tới từng máy ảo hoặc container. Backup là nơi chúng ta tạo bản sao lưu cho máy ảo hoặc phục hồi khi cần. Các mục còn lại như là Replication, Snapshot, Firewall Permission là có một cao cấp mà trên thực tế mình chưa bao giờ sử dụng. Tiếp theo, mình sẽ giới thiệu về mục Storage. Nếu các bạn cài đặt Proxmox theo các thiết lập mặc định thì Proxmox sẽ tự động tạo hai đối tượng lưu trữ, Local và Local LVM. Trong đó, Local được dùng để lưu trữ các file ISO, CD templates và các bản sao lưu của máy ảo. Còn Local LVM được dùng để lưu các ổ đĩa cứng của máy ảo KVM và Container LXC. Ngoài hai đối tượng lưu trữ mặc định là Local và Local LVM, các bạn có thể tạo thêm các đối tượng lưu trữ mới. Chẳng hạn như ở đây, mình đã tạo thêm 3 đối tượng lưu trữ mới dùng để sao lưu cho máy ảo và LXC. Phần cuối cùng là Log Panel, là nơi hiển thị lịch sử hoạt động của toàn hệ thống. Các bạn có thể double click vào từng mục để xem thông tin chi tiết. Video clip hướng dẫn làm quen với giao diện Proxmox tới đây xin hết. Hẹn gặp lại các bạn trong các video clip sau. Mình sẽ hướng dẫn cách tạo máy ảo KVM và cách tạo container LXC. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.